Sông mái dài muôn dặm, biển mê sóng vạn tầm. Muốn thoát luân hồi khổ, mau gấp niệm ni đà. Nhất tâm niệm Phật tâm thanh tịnh, nhất tâm niệm Phật nhất thanh tâm. Một câu Phật hiệu nghiệp sạch trong, thần thức nhẹ nhàng về cõi tịnh. Một câu Phật hiệu tiêu phiền não, phá tan tăm tối của ba đường. Hết lòng niệm Phật hằng niệm Phật, Tây phương đang tới thỏa mong chờ. Quy mạng lễ A Di Đà Phật. Ở phương Tây thế giới an lành, chúng con đã quyết định đáng danh tương dưng ở đi đang biết. Nam mô Tây phương thế giới đại bi A Di Đà. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A
Hare Rama
Chúng nhà cái bà này có phát hiện ra